Đúng 8 giờ sáng, bạn bước vào bếp, mở vòi nước, không có gì chảy ra. Hả? Bạn nghĩ đường ống bị hỏng, nhưng chỉ vài giây sau, tin tức khẩn cấp xuất hiện trên mọi màn hình. Sông đã biến mất, hồ biến mất, đại dương cũng biến mất. Không phải bốc hơi, không phải đóng băng, mà biến mất hoàn toàn trong đúng 1 giây. Nếu điều này thực sự xảy ra, loài người sẽ cầm cự được bao lâu? Nước không chỉ tồn tại trong sông và biển, khoảng 71% bề mặt trái đất được bao phủ bởi nước. Ngay khi toàn bộ lượng nước đó biến mất, đáy đại dương lộ ra gần như tức thì. Những rãnh sâu hàng nghìn mét, những dãy núi ngầm và đồng bằng dưới biển lần đầu tiên phơi bày trước ánh sáng. Hàng triệu tàu thuyền mắc kẹt, hàng tỷ sinh vật biển mất môi trường sống ngay lập tức. Tuy nhiên, điều đáng sợ nhất vẫn chưa bắt đầu. Nếu giả định chỉ nước bên ngoài cơ thể biến mất, con người chưa chết ngay. Nhưng các thành phố sẽ rơi vào hỗn loạn. Nhà máy điện cần nước để làm mát sẽ buộc phải dừng hoạt động. Các trạm xử lý nước không còn gì để bơm. Lính cứu hỏa không còn nước để chữa cháy. Bệnh viện bắt đầu cạn nguồn dự trữ. Điện, nước và nhiều dịch vụ thiết yếu lần lượt sụp đổ. Nếu giả định cực đoan hơn rằng mọi phân tử nước, kể cả trong cơ thể sinh vật, đều biến mất, thì sự sống như chúng ta biết sẽ chấm dứt gần như ngay lập tức. Đây là một giả định vượt xa các quy luật vật lý hiện nay. Mọi người đều nghĩ đại dương biến mất sẽ để lại những bãi cát khổng lồ. Không, điều hiện ra là một thế giới chưa từng có ai nhìn thấy. Rãnh Mariana, sâu gần 11 km, một khe nứt tối đen rộng hơn cả dãy Himalaya. Hàng triệu km vuông đáy biển lộ thiên, hơn 3 triệu xác tàu đắm, hàng nghìn ngọn núi lửa dưới đáy đại dương. Những dãy núi còn dài hơn dãy Andes. Trong vài giây, con người đã phát hiện nhiều lục địa mới hơn toàn bộ lịch sử hàng hải cộng lại. Nhưng có một điều đáng sợ hơn, không còn nước, đồng nghĩa với việc không còn lực nổi. Mọi con tàu trên đại dương đều bắt đầu rơi. Tàu container, tàu sân bay, du thuyền, tất cả lao xuống đáy đại dương từ độ cao hàng km ở những nơi biển sâu nhất. Không còn một cuộc cứu hộ nào có thể diễn ra. Bạn nghĩ mọi thứ đã kết thúc? Chưa, lúc này khí quyển bắt đầu làm một việc kỳ lạ. Trước đây, không khí chỉ cần lấp đầy các thung lũng và núi. Bây giờ, nó phải tràn xuống toàn bộ các lưu vực đại dương. Thể tích của các đại dương vào khoảng 1,3 tỷ km khối, tương đương gần 1/3 thể tích của toàn bộ khí quyển nếu xét theo lớp khí quyển hữu hiệu. Không khí sẽ nhanh chóng tràn xuống các lòng chảo đại dương, làm phân bố áp suất thay đổi đáng kể giữa các vùng thấp và vùng cao. Đây là một mô hình suy luận từ giả định, không phải hiện tượng từng được quan sát. Điều đó có nghĩa, những thành phố ở vùng núi cao sẽ càng khó hô hấp hơn. Trong khi đáy Thái Bình Dương, lần đầu tiên có bầu khí quyển riêng của nó. Đây mới là cú sốc. Bạn biết điều gì sản xuất khoảng một nửa lượng oxy của trái đất không? Không phải Amazon, là sinh vật phù du ngoài đại dương. Khi đại dương biến mất, nguồn sản xuất oxy lớn nhất hành tinh cũng biến mất theo. Bạn sẽ không ngạt thở ngay hôm nay, bởi oxy vẫn còn trong khí quyển. Nhưng chiếc nhà máy tạo oxy lớn nhất đã dừng hoạt động. Không còn đại dương, có nghĩa trái đất vừa mất đi cục pin nhiệt khổng lồ. Nước hấp thụ nhiệt rất chậm, cũng nhả nhiệt rất chậm. Chính điều đó giúp khí hậu ổn định. Bây giờ, ban ngày, đất đá nóng lên cực nhanh. Ban đêm, nhiệt lượng thoát ra không gian. Nhiệt độ dao động ngày càng cực đoan, không còn những thành phố ven biển mát mẻ, không còn gió biển, không còn mưa như chúng ta từng biết. Nhưng các nhà địa chất lại nhìn thấy một mối nguy khác. Đại dương không chỉ chứa nước, nó còn tạo ra một tải trọng khổng lồ lên lớp vỏ trái đất. Khi tải trọng đó biến mất, lớp vỏ sẽ bắt đầu điều chỉnh dần theo thời gian. Một hiện tượng tương tự đã và đang xảy ra ở Bắc Âu và Canada. Sau khi các trỏng băng thời kỳ băng hà tan chảy, mặt đất vẫn đang nâng lên hàng nghìn năm sau. Nếu toàn bộ nước biển biến mất, sự điều chỉnh địa chất có thể còn lớn hơn, dù diễn ra trong thời gian rất dài. Điều này có thể làm thay đổi ứng suất trên các đới đứt gãy và ảnh hưởng đến hoạt động địa chất ở một số khu vực. Bây giờ, trái đất không còn màu xanh. Từ không gian, nó giống sao hỏa hơn. Không còn mây, không còn mưa, không còn chu trình nước. Những cơn bão, những cơn sóng thần, những cơn mưa nhiệt đới. Tất cả chỉ còn là ký ức. Bạn nghĩ nước chỉ để uống, nhưng không. Nó điều khiển khí hậu, nuôi dưỡng oxy, ổn định nhiệt độ, định hình địa chất và tạo nên chính màu xanh mà chúng ta gọi là trái đất. Chỉ cần lấy đi một thành phần tưởng như bình thường ấy, cả hành tinh sẽ trở thành một thế giới hoàn toàn khác. Theo bạn, trong tất cả những hậu quả vừa rồi, điều nào đáng sợ nhất? Hay bạn còn nghĩ ra một hệ quả khác mà mình chưa nhắc đến? Hãy chia sẻ ở phần bình luận.